Thành phố Kupiansk là ngã ba sông chiến lược, nơi giao nhau giữa đường sắt và đường bộ ở đông bắc Ukraine. Truyền thông Nga cho rằng nếu chiếm được Kupiansk, quân đội Nga sẽ chèo thuyền sâu vào ruộng lúa phía tây. Trong trận chiến giành Kupiansk, quân đội Ukraine như gà cồ không chịu rút chuồng, tự đẩy mình vào thế bị bao vây. Theo bản đồ từ Viện Nghiên cứu Chiến tranh ISW, quân Nga đang thắt dây lưới quanh thành phố, phát triển từ hai hướng như nước lũ tràn đồng. Chuyên gia Alexei Sukonkin nói rằng khu vực trung tâm đã bị bao vây và cuộc giao tranh đang rối như mớ lưới cá. Quân Ukraine thiếu nhân lực, hỗn loạn, thậm chí có lúc bắn nhầm như cá lóc đớp bóng. Tuy chưa thể nói là thảm họa, nhưng mùi khét đã bắt đầu lan ra. Kupiansk, cửa ngõ sông sâu, nơi Ukraine giữ từng tấc đất như giữ lúa đầu mùa. Chuyên gia Sukonkin ví Kupiansk như cọc tiêu giữa đồng, là chìa khóa để Nga mở cửa kiểm soát vùng Đông Bắc. Ông nói Ukraine hiểu rõ tầm quan trọng của nơi này, nên giữ như giữ vàng trong hũ, không có ý định buông tay. UAV Nga thì bay như đàn chim trời, hoạt động suốt ngày đêm để cắt đứt liên lạc giữa các đơn vị Ukraine, nhắm vào hậu cần như cách Genova. Kênh blog Military xác nhận quân Nga đã chạm vào tim thành phố, bao vây các nhóm binh sĩ Ukraine, khiến tình hình như vạc dầu sôi chờ đổ thêm củi. Trong khi đó, Tổng thống Nga Vladimir Putin tuyên bố đã gom thêm đất như gom rơm trước bão, chiếm gần 5.000 km lãnh thổ Ukraine trong năm 2025, tương đương gần 1% diện tích cả nước. Theo Viện Nghiên cứu Chiến tranh ISW, nếu Mỹ phê duyệt chuyển giao tên lửa Tomahawk tầm xa, Ukraine sẽ có thể quăng chạy bắt cá tận hậu phương Nga. Phiên bản mở rộng có tầm bắn 2.500 km, đặt gần 2.000 mục tiêu Nga vào tầm ngắm, từ nhà máy UAV Shahed ở Tatarstan đến căn cứ không quân Angel 2, nơi đặt máy bay ném bom chiến lược. Các nhà phân tích cho rằng Tomahawk sẽ cắt đứt di truyền hậu cần, làm gián đoạn nỗ lực chiến sự của Nga. George Baron nói rằng Ukraine cần cây chỉ dài để đâm sâu vào hậu phương, vì vũ khí nội địa chưa đủ sức mang tải lớn. Nếu có Tomahawk, Ukraine có thể phá hủy nhà máy sản xuất 2.700 UAV mỗi tháng, như đập ổ kiến lửa giữa mùa khô. Hải quân Ukraine báo cáo đã dùng tên lửa hành trình R-36 không Neptune trong hơn 50 cuộc tấn công vào mục tiêu Nga. Ông Dmytro Plekanchuk nói rằng Nga sợ Neptune như cá trê gặp điện, vì hiệu quả chiến đấu quá cao. Vụ tấn công nhà máy Alexandrenta ở tỉnh Buryat bằng 4 quả Neptune từ khoảng cách 240 km là minh chứng rõ ràng. Tên lửa Neptune từng được cho là đã đánh chìm xoáy hạm Moskova năm 2022. Dù Nga nói tàu chìm do hỏa hoạn, nhưng ở đâu tự cháy giữa biển. Nhưng dịp ngày độc lập Ukraine, phiên bản Neptune D được công bố,